Nhưng hôm nay thì Đức Maria lại cũng là đi thăm và Elizabeth cũng đi như hôm qua, nhưng không chỉ hai người mẹ đi để mà gọi là chia sẻ cái niềm vui hạnh phúc cho nhau, nhưng mà Đức Maria cũng đem tình yêu của Thiên Chúa đến cho bà Elizabeth hay là đến cho tất cả mọi người. Tại sao? Vì Đức Maria khi nhận được lời của Sứ Thần nói bà sẽ thụ thai sinh con trai và tên là Giêsu, người con này sẽ nên cao trọng trước mặt Thiên Chúa, là con vua David, ngồi trên ngai vàng vua David. Đức Maria nhận ngay đấy là đấng được người ta đang trông chờ, hay là Đức Emmanuel, hay là Thiên Chúa ở cùng chúng ta. Cho nên chính vì khi nhận ra được ơn của Thiên Chúa trong cuộc đời của mình, mẹ Maria không giữ riêng cho mình mà đem chia sẻ. Đầu tiên là đem chia sẻ với bà Elizabeth. Vì sao? Vì bà đang cần. Tại sao Đức Maria biết bà cần? Vì Sứ Thần mới nói với bà mà. Vì Sứ Thần mới nói với Đức Maria rằng bà Elizabeth tuy già rồi mà nay đã mang thai được 6 tháng. Như thế ta nói rằng bà Elizabeth cần ơn Chúa hơn ai hết, vì bà mới được rửa cái hận, được cái nhục mà thế gian đang bảo bà là người không con. Bây giờ đã rửa cái nhục rồi, lại có thêm một đứa con trai được 6 tháng. 6 tháng có bào thai thì bà cần ơn Chúa nhiều hơn chứ. Nên Đức Maria đã đi vượt lên miền núi để đến thăm bà Elizabeth, trao Thiên Chúa cho bà. Chính vì vậy mà khi Đức Maria vừa chào thì đứa con trong bụng bà Elizabeth nhảy lên và vui sướng. Chính nhờ thế mà bà Elizabeth được làm đi, được đầy thánh thần, và bà mới kêu lên bởi đâu tôi được mẹ thân mẫu của tôi đến với tôi thế này. Làm sao bà đã biết được Đức Maria là mẹ Thiên Chúa mà thân mẫu của tôi? Nhưng đây chính cho người con, cho thánh thần, do người con mắc tạo cho bà là thánh thần đến với bà, mà nhờ thánh thần đến mắc tạo cho bà biết Đức Maria là mẹ Thiên Chúa, là thân mẫu của chúng tôi, nên bà mới nói lên cái lời ca tụng Đức Maria như thế. Và có độ tin mừng mà chúng ta vừa nghe, ước gì mỗi ngày chúng ta cũng vậy, hãy biết nhìn lại đời sống của mình để đừng bao giờ nghĩ cái này là của tôi, cái kia là của người khác, mà chúng ta phải biết chia sẻ cái sự sống của mình, chia sẻ cái hạnh phúc của mình, chia sẻ tất cả những cái gì có thể được. Nhưng mà có một điều không, tình yêu đừng chia sẻ. Cũng thế mà là thứ nhất chúng ta vừa nghe trong sách diễn ca nói đến một con người đang đi tìm tình yêu, tiếng người tôi yêu con ở đâu đây thì chàng đang tới, nhảy đi ngang tung tăng trên núi. Như thế đó là tình yêu